Lâm Canh Tân bị fan chỉ trích vì theo đuổi Triệu Lệ Dĩnh dù đã chung sống với người khác. Vào tối ngày 14 tháng 4, một nhóm người bí ẩn cầm máy ảnh bất ngờ tụ tập thành từng nhóm 2. 3 người ở lối vào một khu chung cư cao cấp trên đường phố Bắc Kinh. Khi Lâm Canh Tân bước ra khỏi cửa căn hộ cùng một cô gái đội mũ ngư dân, ông lão đang dắt chó đi dạo không khỏi dừng lại và liếc nhìn thêm vài lần. Ngôi sao nam cao hơn 190cm này đang đi bộ trên phố với cánh tay cô gái khoác chặt lấy mình. Hai người đi bộ từ lúc hoàng hôn đến khi trời sáng, đi được 5 cây số với tâm thế như đang đi dạo quanh thành phố. Trong đoạn video được các tay săn ảnh gọi là buổi hẹn hò dài nhất trong năm. Lâm Canh Tân luôn bật chế độ bảo vệ hoa trong suốt thời gian diễn ra. Khi cô gái đang đi ở phía trong, tay cầm một túi trà sữa, anh ta đột nhiên giữ khi họ đi ngang qua một quầy bánh kép và mùi thơm thoang thoảng bay vào. Cậu bé vô thức quay sang một bên và dùng áo khoác để che khói. Điều mà những người chứng kiến bàn tán nhiều nhất là ở một góc phố nào đó, đôi giày cao gót của một cô gái vô tình bị kẹt vào khe hở giữa các viên gạch lát sàn. Lâm Canh Tân đã quỳ xuống đất để giúp cô ấy điều chỉnh lại đôi giày cao gót. Cảnh này được cư dân mạng gọi đùa là thậm chí còn hấp dẫn hơn cả phim thần tượng. Thật thú vị, chuyến đi bộ tưởng chừng bình thường này lại ẩn chứa một bí mật. Theo người trong cuộc, chiếc nhẫn bạc đeo ở ngón áp út bên trái của cô gái rất giống với kiểu nhẫn mà Lâm Canh Tân đeo trong bức ảnh chụp năm ngoái. Khi các tay săn ảnh cố gắng tiếp cận gần hơn để chụp ảnh, người đàn ông bất ngờ quay lại và dùng thân mình che ống kính. Chàng trai to con đến từ vùng Đông Bắc Trung Quốc này, người từng bị người giờ đây lại tỏ ra khá tinh tế khi đối mặt với bê bối. Ngược lại, cô gái vẫn liên tục mỉm cười trong suốt cả quá trình, cho thấy sự đúng mực khi không quá bám dính hay cố tình xa cách. Như thể cô đã trải qua khóa huấn luyện đặc biệt về tình yêu. Việc tiết lộ chuyện tình cảm của Lâm Canh Tân đã gây ra nhiều tranh cãi. Cư dân mạng đặt câu hỏi liệu anh có đang lợi dụng hiệu ứng chính phú với Triệu Lệ Dĩnh để duy trì chủ đề hay không. Triệu Lệ Dĩnh tập trung phát triển sự nghiệp. Kỹ năng diễn xuất được khen ngợi và cô đã thể hiện sức hút mới trong tác phẩm mới hợp tác với Phùng Tiểu Cương. Chuyện tình của Lâm Canh Tân gây tranh cãi. Trong khi sự nghiệp phát triển của Triệu Lệ Dĩnh được khen ngợi, mối quan hệ của Lâm Canh Tân và một minh tinh nữ của trại sáng tạo 2020 bị phanh phui, làm dấy lên nghi ngờ của cư dân mạng về những lần tương tác trước đây của anh với đã bắt gặp hình ảnh Lâm Canh Tân lái xe sang đón bạn gái, xác nhận hai người đã tiến tới giai đoạn về chung sống. Sau khi tin tức này được lan truyền, nhiều cư dân mạng đã đổ xô vào trang mạng xã hội của Lâm Canh Tân để bày tỏ sự bất bình. Lâm Canh Tân đã hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh trong nhiều tác phẩm, hai người đóng vai tình nhân trong các bộ phim như Sở Kiều Truyện và Chị Em Phượng Hoàng. Ngoài các tác phẩm của mình, Lâm Canh Tân thường xuyên nhắc đến phản ứng hóa học của anh với Triệu Lệ Dĩnh trước công chúng. Sự tương tác giữa hai người bao gồm những chi tiết như Triệu Lệ Dĩnh đưa cho Lâm Canh Tân một miếng băng cá nhân khi anh bị thương và Triệu Lệ Dĩnh gửi lời chúc mừng đúng lúc vào ngày sinh nhật của Lâm Canh Tân, khiến cả hai trở thành một cặp đôi màn ảnh trong mắt khán giả. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung phát triển sự nghiệp và sự nghiệp diễn xuất của cô ngày càng thăng hoa. Cô đã chứng tỏ khả năng diễn thần tượng đến phim cổ trang cho đến các tác phẩm chính thống. Sau khi ly hôn với Phùng Thiệu Phong, cả hai vẫn giữ được lý trí và tập trung chăm sóc con cái. Sự bất mãn của cư dân mạng đối với Lâm Canh Tân chủ yếu xuất phát từ việc mặc dù đã có bạn gái nhưng anh vẫn dựa vào hiệu ứng chính phú với Triệu Lệ Dĩnh để duy trì sự nổi tiếng của mình. Một số khán giả tinh ý phát hiện ra rằng trước đây Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên tương tác trên mạng xã hội, bao gồm cả việc giới thiệu bạn bè với nhau. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang hợp tác với đạo diễn Phùng Tiểu Cương trong bộ phim mới Y Hoa Hướng Dương, thể hiện sức hút diễn xuất mới. Sự phát triển sự nghiệp của cô đã được ngành công nghiệp công nhận. Sự vươn lên của cô từ vai phụ thành một diễn viên quyền lực như ngày nay là kết quả của quá trình làm việc chăm chỉ không ngừng nghỉ. Tuy nhiên, một số cư dân mạng tinh mắt đã phát hiện ra manh mối. Một vết bớt video,
không trùng khớp với các đặc điểm trong bức ảnh tự sướng cận cảnh trước đó của Siri. Phát hiện này ngay lập tức gây xôn xao trong phần bình luận, và một cuộc thăm dò của một người nổi tiếng trong ngành giải trí cho thấy 73% cư dân mạng tin rằng khả năng thay thế là hơn 80%. Điều thú vị là chỉ 3 ngày trước, một kênh truyền thông tự đưa tin rằng họ chắc chắn đang sống chung, nhưng giờ đây có vẻ như đây là phiên bản hiện đại của cậu bé chăn cừu. Nhóm người hâm mộ đã thể hiện khả năng thám tử đáng kinh ngạc vào thời điểm này. Có người đã tìm thấy một báo cáo về việc cô gái này tham gia một triển lãm nghệ thuật cách đây nửa năm. Chỉ ra rằng cô có sự đồng cảm về mặt thẩm mỹ với các bản in mà Lâm Canh Tân sưu tầm. Một số người dựa trên dữ liệu thậm chí còn phát hiện ra rằng sự trùng lặp trong danh sách theo dõi Weibo của hai người này lên tới 64%. Mặc dù những manh mối này không thể chứng minh đủ để khiến những người hâm mộ đam mê cùng nhau ăn mừng, anh trai tôi cuối cùng cũng không còn phải bị ràng buộc bởi tin đồn với Triệu Lệ Dĩnh nữa. Sự việc này bất ngờ đưa Urban Love Team vào tầm ngắm. Cư dân mạng tính toán dựa trên độ dài của video rằng chuyến đi bộ 5 km mất khoảng 58 phút, với trung bình 3 chuyển động thân mật được thực hiện mỗi phút. Một blogger giàu cảm xúc đã tận dụng cơ hội này để đưa ra bài kiểm tra mức độ tập trung tình yêu. Trong đó định lượng các chỉ số như tần suất nắm tay và thời gian tiếp xúc vật lý thành một thang đo thú vị. Kết quả là sự kiện này đã đứng đầu danh sách ngày ngọt ngào nhất trong năm với 92,7 điểm. Điều thú vị cần suy ngẫm là những thay đổi tinh tế trong dư luận. Khi một tài khoản giải trí đăng tải cái gọi là bức ảnh gần đây của Siri, phần bình luận tràn ngập những bình luận được cư dân mạng vốn ủng hộ cặp đôi này bắt đầu phân tích một cách lý trí, thay vì đọc kịch bản và diễn xuất. Tốt hơn hết là hãy tin vào phản ứng của những người liên quan. Sự thay đổi này giống như tuyết tan vào mùa xuân. Phản ánh sự thay đổi nhận thức của công chúng về quyền riêng tư của người nổi tiếng, sự thay đổi từ ăn dưa trước thành để đạn bay một lúc, có thể là dẫn chứng có giá trị nhất của cơn bão này. Khi màn đêm buông xuống, studio của Lâm Canh Tân đã tung ra loạt ảnh tĩnh gồm 9 ô, một trong số đó là hình ảnh nam và nữ chính cầm ô dưới mưa, gợi nên sự liên tưởng. Nhưng những người hâm mộ cẩn thận đã phát hiện ra rằng lá của cây sung ở phía sau bức ảnh vẫn chưa nảy mầm, điều này rõ ràng không phù hợp với mùa hiện tại. Kiểu hoạt động chính thức thấy hoa trong sương này càng khơi dậy sự tò mò mạnh mẽ hơn. Như một phóng viên giải trí kỳ cựu đã nói. Câu trả lời thực sự chưa được chụp ảnh. Sự việc này đã làm dấy lên cuộc thảo luận về hiện tượng chính phú chuyên nghiệp trong ngành giải trí. Trong các hoạt động hợp tác thương mại, nhiều người nổi tiếng sẽ tạo ra bầu không khí chính phú để quảng bá tác phẩm của họ. Tuy nhiên, việc tiếp tục sử dụng chủ đề chính phú để thổi phồng một mối quan hệ hiện có thể khiến khán giả không hài lòng. Đối với những người hâm mộ đầu tư tình cảm và tiền bạc để ủng hộ chính phú, hành động này có vẻ là thiếu